Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Cải cách kỳ thi tuyển sinh đại học năm 2024 đáp ứng đầy đủ 3 điều kiện sau đây có thể tham gia trước. Điều kiện 1, chỉ số thông minh dưới 120, không được vào phòng thi, nếu không sẽ bị mổ xẻ. Tôi ngồi trong phòng thi run rẩy, bởi vì tôi vừa mới kiểm tra không lâu, x là 115. Tôi đang chuẩn bị chạy trốn, nhưng kỳ thi đã bắt đầu. 1 giờ sáng, thức khuya lên mạng, tôi đột nhiên nhìn thấy một hộp thư. Diệp Văn Kiệt hoan nghênh bạn tham gia kỳ thi tuyển sinh đại học năm 2024 môn khoa học tự nhiên. Tôi lập tức sửng sốt, sao cái hộp thư này biết tên tôi là Diệp Văn Kiệt? Và tôi đã tốt nghiệp từ lâu rồi, không cần phải tham gia kỳ thi tuyển sinh đại học nữa. Tôi chưa kịp phản ứng, một cái hộp thư nữa lại nhảy ra. Môn thi này là địa lý. Tổng cộng 10 câu hỏi, tất cả đều là câu hỏi vấn đáp. Điểm tối đa 100, điểm tiêu chuẩn đạt là 60 điểm. Chỉ có 1% người Trung Quốc vượt qua kỳ thi. Xin vui lòng chuẩn bị tâm lý. Bây giờ không trả lời hoặc trả lời sai trong thời gian quy định, chúng tôi sẽ cắt bỏ bất kỳ nội tạng nào của bạn. Phía sau gáy tôi toát mồ hôi lạnh, trong đầu chỉ có một ý nghĩ lập tức tắt máy rời đi. Nhưng bất kể bạn nhấn phím tắt như thế nào, màn hình vẫn đang chạy. Hãy nghiêm túc cảnh báo nếu bạn cố gắng chạy trốn, chúng tôi sẽ lột da đầu của bạn từng chút một. Đừng khiêu khích. Rất nhanh màn hình tự động đóng lại, một giọng nói máy móc vang lên trong phòng. Diệp Văn Kiệt kiểm tra chính thức bắt đầu. Câu hỏi thứ nhất, Anh, Hồ Nam, B, Thượng Hải, C, Tân Cương, D, Tô Châu. Xin vui lòng trả lời trong vòng 30 giây. Tôi ngơ cả người. Đây là câu hỏi vấn đáp. Câu hỏi đâu? Câu hỏi ở đâu? Tôi hỏi lớn trong nhà. Câu hỏi là gì? Nhưng không có phản hồi, chỉ có âm thanh đếm ngược lạnh lùng. 29, tôi lại hét lên câu hỏi là gì? Vẫn chỉ có đếm ngược. 2, 1 kết thúc. Giây tiếp theo, tai tôi cảm thấy đau dữ dội. Nỗi đau đó làm tôi hét lên. Có gì đó mở bay vào tường. Tôi thấy một cái tai đẫm máu rơi xuống tấm vải tường. Nhưng vài giây sau, đột nhiên cảm giác ngứa ran biến mất, cùng với đó là tiếng cười của ký ức. Âm thanh của máy móc tiếp tục bùng nổ. Diệp Văn Kiệt, câu hỏi thứ nhất đáp án kết thúc. Bây giờ công bố chủ đề của câu hỏi đầu tiên cho bạn. Hồ Động Đình thuộc tỉnh nào sau đây? Câu trả lời là Anh, vì bạn không trả lời trong thời gian quy định. Vì vậy, hãy tháo đôi tai đáng yêu của bạn ra. Này. Không có thời gian phản ứng. Tiếng động lại bắt đầu. Diệp Văn Kiệt, đề thứ 2 đến rồi. Diệp Văn Kiệt, câu hỏi thứ 2 trả lời. Anh, Lan Châu, B, C, D. Vui lòng trả lời trong vòng 30 giây, đếm ngược 30, 29. Anh, Lan Châu, B là gì? Tốc độ quá nhanh, tôi không thể nghe rõ các lựa chọn khác. Đếm ngược sẽ sớm kết thúc. Tôi hét lên trong nước mắt. D, tôi chọn D. Tôi chọn D. Lời vừa nói xong, đau rát đột ngột của thiện và ác. Tôi thấy một cái gì đó màu trắng bay qua trước mắt tôi. Đó là răng cửa của tôi. Tôi gục xuống đất và cố gắng hét lên. Mùi máu trong miệng khiến tôi suy sụp. Giọng nói đó vẫn đang phát sóng. Diệp Văn Kiệt, câu hỏi thứ 2 trả lời kết thúc. Bây giờ thông báo cho bạn câu hỏi của câu thứ 2. Thủ phủ của tỉnh Thiểm Tây thuộc cái nào? Câu trả lời là C. Bạn chọn sai trong thời gian quy định. Vì vậy, sẽ loại bỏ những chiếc răng đáng yêu của bạn. Này. Nỗi sợ hãi khủng khiếp ập đến với tôi ngay lập tức. Những câu hỏi và câu trả lời này đều là đưa ra câu trả lời trước khi công bố câu hỏi. Chỉ có thể tùy tiện, nếu không phải là may mắn. Điểm số không thể vượt quá 60 điểm. Hoặc là bài thi này, những quy tắc nào khác được ẩn giấu. Tiếp theo tôi sẽ trả lời câu hỏi 3. Nếu trả lời sai nơi nào sẽ bị mất. Tôi không dám nghĩ về nó. Tôi quay đầu nhìn xung quanh. Tôi thuê một căn nhà rất rẻ. Không có gì ngoài đồ nội thất đơn giản. Tôi phải trốn ngay bây giờ. Tôi lăn lộn và bò về phía tủ quần áo, sau đó trốn vào và đóng cửa lại. Không ngờ lúc đóng cửa lại, trên ngăn tủ quần áo đưa ra một dòng chữ. Diệp Văn Kiệt, chào mừng bạn đến với ngôi nhà an toàn đầu tiên. Nhà an toàn? Cái gì đây? Mắt tôi nhìn chằm chằm vào trán. Nó lại liên tục xuất hiện những chữ khác. Diệp Văn Kiệt, kỳ thi tuyển sinh đại học bạn tham gia thực ra là một trò chơi kinh dị. Điểm số lớn hơn hoặc bằng 60 điểm mới có thể vượt qua được. Nếu thất bại, nội tạng của bạn sẽ được cắt bỏ dần dần. Nhưng họ sẽ giữ lại cho anh trái tim. Ngoài ra có một số điều kiện bổ sung cho kỳ thi. 1.
Điểm 3 câu đầu tiên phải lớn hơn hoặc bằng 10 điểm. 2. Điểm 8 câu đầu tiên phải lớn hơn hoặc bằng 30 điểm. 3. Hai câu cuối cùng phải hoàn toàn đúng. Nhà an toàn là nơi đưa ra lời khuyên. Tổng cộng có 3 chiếc và tủ quần áo là ngôi nhà an toàn đầu tiên. Sẽ cho bạn 4 gợi ý đầu tiên. Xin hãy cẩn thận. Gợi ý 1 trong 4 câu trả lời đầu tiên anh, B, mỗi cái sẽ xuất hiện một lần. Gợi ý 2 trong 4 câu trả lời đầu tiên, 2 câu trả lời liền kề là viết tắt của một thương hiệu xa xỉ quen thuộc. Gợi ý xong, nếu bạn không thể đề cập đến nó trong 3 đầu tiên, điểm lớn hơn hoặc bằng 10 điểm, họ sẽ cắt bỏ tất cả nội tạng của bạn trước thời hạn. Bạn có thể suy nghĩ 1 phút trong ngôi nhà an toàn. Bây giờ bắt đầu đếm ngược. 59, 58, 57. Tôi vừa điều chỉnh hơi thở vừa vang vọng. Theo những gì gợi ý bên trong tủ quần áo. Trong 4 câu trả lời đầu tiên, anh, B, C, D có thể xuất hiện một lần. 2 câu trả lời đầu tiên là anh và C. Câu 3 và 4 là B. Và một trong số câu đó sẽ là B và D. D hoặc D, B. Nhưng bây giờ, 3 câu đầu tiên phải đạt điểm lớn hơn hoặc bằng 10 điểm. Tôi đã trả lời sai 2 câu rồi, nghĩa là câu thứ 3 phải trả lời đúng. Bất cứ ai cũng có xác suất 50%. Nhưng tôi không muốn mạo hiểm bị cắt sớm. Nguy cơ của tất cả các cơ quan. Người ta cũng bắt đầu đổ mồ hôi. Trong miệng không ngừng nói. 2 câu trả lời liền kề. Một trong những chữ viết tắt của một thương hiệu xa xỉ quen thuộc nghe quen tai. Gợi ý này, chữ viết tắt này chắc chắn sẽ không bắt đầu bằng câu trả lời anh cho câu hỏi đầu tiên. Nếu không, gợi ý là vô nghĩa. Tôi tiếp tục suy nghĩ về câu hỏi thứ 2. Câu trả lời là C. Lấy C làm đầu. Tên viết tắt của các thương hiệu xa xỉ lúc đầu là gì? Trong một thời gian tôi không có suy nghĩ. Đột nhiên đếm ngược thời gian kết thúc kêu tít một tiếng trong tủ quần áo. Cửa tủ quần áo nổ tung. Thời gian biến mất. Ngôi nhà an toàn đầu tiên đã biến mất. Âm thanh cơ học quen thuộc không đến, thay vào đó là những câu hỏi lạnh lùng. Khảo sinh Diệp Văn Kiệt, với suy nghĩ hỗn loạn của bạn bây giờ, xin hỏi bạn có cần giúp đỡ để trả lời câu hỏi cùng nhau không? Giúp tôi phá gậy không hiểu. Ban đầu nói rằng tỷ lệ đậu chỉ là 1%. Tỷ lệ đậu này có phải là tỷ lệ đậu sau khi có người giúp đỡ không? Tại sao? Rõ ràng có người giúp đỡ tỷ lệ đậu sẽ cao hơn một chút. Có động cơ nào ở đây không? Nhưng bản thân tôi không quen thuộc với các thương hiệu xa xỉ. Rõ ràng là cần giúp đỡ. Tôi bị hạn chế hỗ trợ và lo lắng về các quy tắc chưa biết. Sau vài phút do dự, tôi trả lời rằng tôi cần giúp đỡ. Giống như câu trả lời của tôi, giọng hỏi lạnh lùng lại trở nên máy móc. Được rồi, Diệp Vấn Kiệt, vì bạn chọn giúp đỡ. Bây giờ cho bạn biết quy tắc trả lời sau khi chọn người trợ giúp. Nếu người trợ giúp thành công giúp bạn vượt qua câu hỏi 3. Sau đó, trong lần thứ 5 tiếp theo, trong câu trả lời cho câu hỏi 8, bạn phải phù hợp với câu trả lời của người trợ giúp. Sẽ tính điểm. Khi người trợ giúp chọn câu trả lời sai, khi bạn chọn câu trả lời đúng, điểm số sẽ không hợp lệ. Bây giờ bạn có thể ở trong những người bạn biết. Chọn một người làm trợ thủ của bạn. Thân chào cả nhà.